Mến chào các anh chị, mến chào các bạn. Huệ xin được chúc các anh chị cùng các bạn luôn an vui và hạnh phúc. Và hôm nay Huệ có một thôi thúc trải bài với chúng ta rằng người đang bước đến bên các anh chị sẽ mang lấy niềm vui và hạnh phúc như thế nào. Thì cái người mà đang bước đến thì có nghĩa là người ta phải có hành động. Và cái sự hành động của họ có thể thông qua lời nói, thông qua tin nhắn hoặc là thông qua sự tiến hành đến thì chúng ta mới gọi là đang bước đến. Vậy chúng ta hãy nghe xem là cái người mà đang đến với các anh chị đó, nếu như mà chúng ta mong muốn cái người đến với chúng ta đó thì họ mang lại chúng ta cái niềm vui và hạnh phúc như thế nào. Thì Huệ có 2 lựa chọn cho các anh chị hôm nay nhé. Lựa chọn của chúng ta này, đó có hai chàng. Bởi vì Huệ biết rằng là trong trải bài của Huệ thì đa phần là các chị em nghe. Thế nhưng mà thôi chúng ta cứ nghiễm nhiên là chúng ta đang mặc định rằng có một ai đó đang bước đến với chúng ta. Thì cái năng lượng của họ mang đến cho chúng ta cái niềm an vui và hạnh phúc ra sao. Thì chúng ta hãy chọn bài nhé. Đây tụ số 1 là một Client of Cup. Đấy, đang ôm một bó hoa với một cái tâm thái sẵn sàng trao. Đấy, còn King of One, một ông vua gậy với một cái ngọn lửa trong tim, trong tâm, rồi là rất nhiệt huyết như thế này. Thế thì chúng ta sẽ có cái năng lượng của chúng ta trùng khớp với cái năng lượng như thế nào thì các anh chị chọn nhé. Tụ số 1, tụ số 2, tụ số 1, tụ số 2. Các anh chị chọn nhé. Cách chọn bài là chúng ta hãy nhắm mắt lại và nghĩ đến cái điều mong ước của bản thân chúng ta. Bởi vì đây chính là cái người đang bước đến với các anh chị sẽ mang cái hạnh phúc như thế nào đến với các anh chị mà nhé. Chúng ta sẽ nghĩ như vậy nhé. Thế thì chúng ta sẽ đi vào năng lượng của tụ số 1 này nhé. Và Huệ sẽ xem là cái người đang bước đến với các anh chị đây sẽ là cái người mang năng lượng ra sao. Sẽ là người mang năng lượng ra sao. Các anh chị tụ số 2, vậy để đấy đã, sẽ có mang năng lượng ra sao nhé. Mở đầu chúng ta thấy rằng chúng ta lựa chọn một thanh niên rất là có cái phong thái trẻ trung, năng động, rất phong cách. Đó, chúng ta nhìn thấy chưa nào? Năng lượng của người ta cũng rất là đẹp mà. Năng lượng cũng rất là đẹp này. Đó. Thì cái người mà đang bước đến với các anh chị này, họ chính là một ông vua tiền. Một ông vua tiền với một cái tâm thái trân quý những cái giá trị họ đang có. Họ là những người mà có cái sự sung túc trong cái cuộc sống về vật chất rồi các anh chị nhé. Và họ cũng là một người mà biết trân quý những cái thành quả của họ. Và bên cạnh của họ thì họ cảm thấy rằng cuộc sống của họ có cái sự an vui. Và họ đang bước tới, đang mang lại cho chúng ta, các anh chị đang nghe tụ bài này nhé, đang mang lại cho các anh chị một bó hoa tươi đẹp, một bó hoa màu hồng, màu đỏ, chính là một cái giá trị mang tính chất tình yêu. Thế nhưng các anh chị biết được là cái năng lượng của người này khi đạt được đến cái ngưỡng bi như hiện tại bây giờ thì họ cũng không phải là đã có một cái cuộc sống êm đềm đâu, mà họ đã có những lúc họ cũng đã có những nỗi đau. Nỗi đau này đã có thể khoét sâu trong họ. Và khi đó thì họ cũng rất là có những cái năng lượng buồn. Và họ cũng đã có từng khoảnh khắc, họ đã từng những lúc mà họ chỉ nhìn vào những cái nỗi đau đó. Thế nhưng họ đã có một cái sự vượt qua để giúp cho họ lấp đầy cái nỗi đau này. Và kể cả những cái lúc mà họ cảm giác như họ bị gục ngã thì họ cũng đã vẫn đứng dậy này. Các anh chị này 10 kiếm này cũng vẫn đứng dậy này. Bởi vậy mà các anh chị được đón nhận cái người này là người ta đã trải qua một cái chặng đường đời không mấy bằng phẳng rồi. Và trí tuệ trong họ đây, họ đã phát triển. Họ đã có những ngọn lửa trong tâm và trái tim nồng ấm. Từ đó họ đã biết tập trung vào bản thân họ và phát triển đến cái sự nghiệp của họ như bây giờ. Và họ có một cái tâm thái thực sự là, với một cái tâm thái này khi chúng ta nhìn vào, chúng ta thấy rằng họ bình thản. Họ dám đối đầu với rất nhiều những cái thử thách có thể còn đang hướng tới họ. Nhưng với một cái tâm thái đầy tự tin, đầy cái vẻ uy nghi như thế này thì họ sẽ có là cái người mà sẵn sàng đón nhận và sẵn sàng vượt qua.
Đó, bởi vậy mà cái năng lượng của họ rất là tích cực, rất là tốt, và nổi trội lên là cái năng lượng ung dung, sung túc ngay chính con người của họ. Bên cạnh họ cũng là một con người rất yêu động vật nhé các anh chị nhé. Đấy, ở cái hình ảnh nào cũng có những cái con thú bên cạnh họ, này, con thú bên cạnh họ. Do vậy mà họ là một trong những người mà có một cái trải nghiệm về cái cuộc sống cũng rất là thú vị. Họ là một người giàu tình yêu thương nữa các anh chị nhé. Tuy rằng nó không yêu thương một cách bi lụy, nhưng họ cũng đã là người mà có cái dấu ấn bên trong lòng của họ, đó là cái tình yêu của họ không chỉ đối với người khác mà còn cả đối với những cái loài động vật mà họ được gọi là chăm sóc chúng nữa nhé. Đó, bởi vậy và với cái con người này thì Huệ cảm nhận được là họ đang bước đến với các anh chị để mang lại cho các anh chị tình yêu thương, mang lại cho các anh chị những cái giá trị, mang cái giá trị tốt đẹp nhé. Thế thì Huệ sẽ xem là vậy giá trị mà họ mang đến cho các anh chị nó được như thế nào nhé. Giá trị họ mang đến cho các anh chị như thế nào. Và trong cái mối quan hệ mà các anh chị đang được đón nhận này, họ đang bước đến này. Đấy, họ bước đến có nghĩa là cái sự hành động của họ các anh chị nhé, là những người đã có hành động nhé. Còn những người mà họ vẫn chỉ là âm thầm lặng lẽ mà họ không có hành động thì chúng ta không gọi là bước tới đâu các anh chị nhé. Vậy nói rõ như vậy để các anh chị ngẫm xem là cái người đang bước tới là họ đã có sự sẻ chia, họ đã có sự tương tác và họ đã có sự gặp gỡ nữa. Đấy, nó từng mức độ một tùy theo các anh chị nhận nhé. Đấy. Vậy họ đang bước đến và mang cái giá trị trao cho các anh chị là những giá trị gì? Đó, thì các anh chị sẽ được đón nhận với một cái tâm thái một cách cởi mở nhất nhé. Đó. Đúng là ông vua tiền rồi. Ông vua tiền mang đến tiền thôi, toàn tiền thôi. Các anh chị biết không, khi các anh chị gặp con người này cũng không phải là chúng ta mong ngóng về họ mang tiền cho chúng ta đâu. Như với cái tâm thái của họ, với cách ứng xử của họ, với cách làm ăn của họ, với cả cái trí tuệ của họ nữa rồi, thì họ là người rất là ổn định nha các anh chị nha. Rất là ổn định, rất là chắc chắn. Và rất là cái con người mà biết sử dụng đồng tiền, biết trân quý đồng tiền, biết sử dụng đồng tiền, biết cân đối đồng tiền. Và họ đến với các anh chị là mang những cái giá trị trí tuệ đó để mang trao cho các anh chị, để nhằm cùng các anh chị phát triển cái giá trị đó, nâng tầm lên và để chuyển hóa, mang cái tính chất mà được đón nhận nhá anh chị nhá. Bởi vậy mà cái người mà chúng ta đi cùng với người ta có cái tâm thái như vậy rồi, thì mình có hợp tác làm ăn hoặc là mình có một cái tình yêu bên trong của họ trao cho mình như thế thì mình cũng thực sự là tự tin. Chúng ta biết được là trong cuộc sống của chúng ta tìm được một người có cái sự nhiệt huyết, nhiệt tình, tìm được một người có cái sự thành tín, tìm được một người có cái giá trị mà trí tuệ phát triển như vậy thì chúng ta rất là chất quý. Bởi vì trong họ cả là một kho báu rồi, chúng ta tương tác với họ, chúng ta trao đổi với họ, chúng ta chia sẻ cùng họ là chúng ta sẽ đón nhận được những cái giá trị tương đồng trở lại. Bởi vậy mà đi bên cạnh cái người này, các anh chị thực sự là an tâm, vững chãi với cái cuộc hành trình. Đấy. Các anh chị có muốn đầu tư hoặc là các anh chị có muốn mà mang lại cho mình những cái công việc gì đó hoặc là những cái đầu tư nào đó thì các anh chị cũng yên tâm, bởi vì con người này họ có năng lượng rất là tốt, rất là tầm nhìn và có rất nhiều những cái ổn định rồi đó. Nên cái giá trị mà họ có muốn cho các anh chị không phải là mang tiền cho các anh chị, nhưng nếu như họ vẫn có thể hỗ trợ các anh chị nhé. Bởi vậy mà trong cái cuộc sống của chúng ta, người ta không phải mang cho chúng ta con cá mà người ta mang cho chúng ta cái cần câu, thì chúng ta mới là cái giá trị. Bởi vì các anh chị khi đồng hành cùng cái người này các anh chị sẽ đón nhận được có những cái giá trị ổn định như thế, và họ chính là sức mạnh. Kết hợp với chúng ta lại càng sức mạnh hơn, bởi vì trong họ thì nó vẫn có một cái tình ở trong đó nữa các anh chị nhá. Dù tình đó là tình anh em, tình huynh đệ hay là tình yêu thì họ vẫn đang muốn trao hoa cho người. Bởi vì khi trao hoa cho người thì họ thấy rằng cái khuôn mặt của họ như thế này, có nghĩa là tay họ vẫn được thơm và họ thấy rằng rất thỏa mãn. Nên cái người mà họ muốn trao cho đây này, các anh chị nhìn thấy đây, nếu như mà đây là năng lượng nữ đang xem thì họ nhìn thấy các anh chị, nhìn thấy chị nó giống như thế này này, là cái người mà họ rất là trân quý, rất là yêu thương và là người mà họ muốn giúp đỡ nhé. Đó, do vậy mà trong cái mối quan hệ như thế này thì chúng ta hãy là người biết đón nhận
đón nhận cái sự yêu thương đó, đón nhận giá trị mà họ mang đến cho mình như vậy nhá. Đó. Thế còn chúng ta tiếp theo là Huệ sẽ sử dụng bộ bài thứ 3 tiếp nữa, là với cái người này thì họ sẽ mang đến cho chúng ta cái gì nữa nhé. Thế chúng ta lại tiếp tục xem với lại cái năng lượng của chúng ta đón nhận được cái người đàn ông hoặc người đàn phụ nữ như vậy nhé, thì chúng ta sẽ có được cái niềm hạnh phúc như thế nào nữa, ngoài họ sẽ dẫn dắt, chỉ nối và hợp tác với chúng ta về con đường làm ăn nữa đấy. Và cái năng lượng khi họ bước đến chúng ta, các anh chị có thể còn cộng hưởng được năng lượng của họ nữa nhé, bởi vì họ nhìn thấy rằng cái năng lượng của họ rất là tốt, toàn tỏa sáng như thế này, thì các anh chị sẽ là người được đón nhận cái trường năng lượng mà họ cùng cộng hưởng với mình nữa. Nên trong công việc cũng như là trong cái năng lượng của các anh chị nó sẽ tích cực hơn rất nhiều, tốt đẹp hơn rất là nhiều các anh chị ạ nhé. Đó. Như vậy chúng ta xem tiếp nào. Năng lượng được đón nhận như vậy thì cái bước khởi sắc của cái mối quan hệ này nó sẽ ra sao nữa. Khi họ bước đến, họ trao cho chúng ta nào thì hoa, nào thì tiền. Đó. Đây, chúng ta sẽ thấy rằng đúng là có cái sự tốt đẹp mà. Đấy. Có một cái năng lượng nữa mà phải đón nhận được. Đó. Năng lượng này thì Huệ thấy rằng họ sẽ mang đến cho các anh chị thêm nữa, đó là cái sự nhiệt huyết trong chính bản thân của họ. Họ sẽ gieo cái giá trị, bởi vì đây ông vua gậy nữa mà, cái sự nhiệt huyết cũng như cái tầm nhìn của họ nữa. Bởi vậy mà họ sẽ mang đến cho các anh chị để giúp cho các anh chị phát triển. Giờ xa là có nghĩa là một cái niềm tin ở phía trước, một cái thành tựu ở phía trước, và một cái ánh sáng ở phía trước sẽ giúp cho các anh chị đến được cái điều đó. Và đặc biệt ở đây có 4 gậy. 4 gậy có nghĩa là nó mang cái tính chất dẫn dắt, mang tính chất lan tỏa và mang tính chất kết nối rất là sâu sắc nữa các anh chị ạ. Hai người đến với nhau nó là mối quan hệ liên quan đến tâm linh rồi. Bởi vậy mà nó ra lá 4 gậy này là có những cái mối quan hệ liên quan đến cả cái vấn đề về gia đình nữa các anh chị nhé. Gia đình nữa. Và bên cạnh này có sự chuyển hóa là Jackman này, có nghĩa là số 20 là có sự chuyển hóa khao khát của các anh chị sẽ thành hiện thực. Và cái điều nữa là các anh chị sẽ thoát khỏi những cái sự bế tắc như hiện nay. Đó, bởi vì trong cái năng lượng của các anh chị ở đây thì Huệ nhìn thấy rằng với cái thời hiện nay thì các anh chị vẫn đang có sự bế tắc. Bế tắc là có thể về tình cảm, có thể về tài chính. Nhưng khi cái con người này bước đến với các anh chị thì họ sẽ mang lại cho anh chị cái nguồn năng lượng tích cực. Nguồn năng lượng mang lại cho các anh chị thật sự là một giá trị, người ta gọi đó là khai mở cho một cái con đường mới, khai mở cho một cái năng lượng mà mang lại cho các anh chị cái sự đầy đủ, sung túc và phát triển. Bởi vậy mà cái năng lượng đây là năng lượng người ta được vũ trụ cử đến nhé. Đây là có một cái sự ăn mừng của vũ trụ này, được cử đến để giúp cho các anh chị thực thi được cái nhiệm vụ của mình. Bởi vậy sẽ kết thúc đi cái gì? Cái sự khó khăn mà các anh chị đang gặp phải, cái sự không được như ý mà các anh chị đang dần bước qua. Đó. Thế thì cái năng lượng của họ với cái giá trị như trên thì các anh chị sẽ được đón nhận với một cái nguồn năng lượng thật sự là an vui, một cái năng lượng mà các anh chị hoàn toàn có cái niềm tin nhé. Bởi vì nó ra lá là giờ xa này hoàn toàn là tin tưởng. Nếu như các anh chị càng có niềm tin về cái người mà đang bước tới các anh chị này thì các anh chị càng đón nhận được cái năng lượng của họ nhiều hơn. Còn nếu như chúng ta chống hoặc là chúng ta nghi ngờ thì cái năng lượng của họ có thể nó sẽ bị giảm đi, hoặc là nó sẽ chuyển hướng đó nhé. Vậy cái người mà đang bước đến với các anh chị này, người ta đang tương tác thì các anh chị ngẫm xem là mình đang tương tác với ai, mang lại cho mình cái sự niềm vui trong cái cuộc sống của mình, mang lại cho mình cái sự cân bằng, mang lại cho mình cả những cái giá trị ổn định nữa. Thì các anh chị sẽ hãy nắm bắt lấy để giúp cho chúng ta có được cái sự cuộc sống thay đổi nhé. Các anh chị, nó ra 2 lá Judgment này. Đó, có sự thay đổi. Chúng ta sẽ thay đổi, chúng ta không còn cái năng lượng của cái sự bế tắc nữa nhé, có cái sự đấu tranh bế tắc và mệt mỏi này nữa đâu các anh chị nhé. Chúng ta sẽ thay đổi đấy. Thế thì Huệ xem là vậy cái năng lượng của họ mang đến trao cho các anh chị này là nhân duyên mang tính chất là của vũ trụ sắp đặt đây này, sắp đặt. Thế nhưng nó có còn cái nhân duyên sâu thẳm bên trong đó là gì không? Họ có giúp mình, họ đến tương tác với mình, giúp mình về năng lượng vật chất.
về sự thành công nhiệt huyết, nhưng bên trong đó nó một cái ẩn chứa cái gì nữa nhá. Các anh chị sẽ nhìn sâu hơn một chút xem. Đấy, thì Huệ sẽ nhờ cái bộ bài này sẽ giúp cho chúng ta nhìn sâu hơn một chút, xem nó là cái giá trị gì nhá. Thật sự là rất vui. Thật sự là rất vui khi chúng ta đón nhận được cái nguồn năng lượng của họ tốt đẹp tích cực như vậy. Đó, thật sự là rất vui. Đó, ẩn sâu ở bên trong đó là dạy cho chúng ta cái sự chân thành. Dạy cho chúng ta cái sự chân thành các anh chị nhé. Bởi vì họ đến với chúng ta thì chúng ta sẽ là cái người chân thành đón nhận họ. Và cái mối quan hệ mà khởi đầu bằng cái sự chân thành nó sẽ là một cái mối quan hệ người ta gọi là thành tín, là tình tối thượng. Dù nó là tình gì đi chăng nữa, đó là tình yêu, đó là tình huynh đệ, đó là tình đồng nghiệp, đó là một tình bạn bè gì đó, thì chúng ta thành tín chính là tình tối thượng. Vậy các anh chị thấy rằng đây là bài học về sự thành tín. Chúng ta như thế nào chúng ta hãy bộc lộ hết với cái con người này. Các anh chị dễ dàng chia sẻ với cái người này bởi vì chúng ta không phải dối. Bởi vì chúng ta có dối thì họ cũng sẽ nhìn ra, bởi vì họ là người thông thái hơn chúng ta mà. Nên các anh chị hãy là người, hãy sống chân thành với họ, với chính bản thân mình, và cũng chính là chân thành với mối quan hệ. Thì cái mối quan hệ này của chúng ta nó sẽ được bước qua cái giai đoạn đó là cùng một cái sự phát triển, và họ sẽ đưa các anh chị đến một cái tầm cao hơn nữa. Đó chính là cái sự người ta gọi là cái trong một cái cuộc hành trình của chúng ta, cái sự nhẫn nhịn, kiên nhẫn, nó cũng giúp cho chúng ta để hoàn thiện hơn cái bản thân của mình. Và một cái cách dạy nữa đó chính là vũ trụ sẽ nhắc rằng chúng ta hãy là người sống ở hiện tại và có hoạch định cho cái tương lai của mình. Và nhìn thấy lên bầu trời, chúng ta nhìn thấy có ánh sáng của trăng, của mặt trời và của các vì sao, thì chúng ta sẽ là cái người mà thực thi theo đúng cái thực tại để hướng tới tương lai các anh chị nhé. Đó, bởi vậy mà đây cần phải có cái hoạch định của hiện tại để hướng đến tương lai. Vậy họ đang đến với chúng ta trong hiện tại này, chứ không phải là ở quá khứ. Nên mọi cái quá khứ của chúng ta nó sắp sửa được chôn vùi, hay nói cái khác nó sẽ được đẩy qua để giúp cho chúng ta sống ở hiện tại. Và cái mối chân thành ở đây chính là cái mối quan hệ rất là quý giá các anh chị nhé. Đó, ẩn sâu trong cái mối quan hệ này nó là một cái sự thành tín, là một cái sự nhẫn nhịn, và là một cái sự phát triển để ở hiện tại để hướng tới tương lai. Bởi vậy mà vũ trụ đã mang lại cho chúng ta những cái bài học đó, thì chúng ta hãy là người biết đón nhận, và chúng ta thẳng hướng đây. Chúng ta sẽ thẳng hướng đi tới nhé. Chúng ta sẽ thẳng hướng đi tới để hướng đến cái mục tiêu của mình. Và họ sẽ là cái người dẫn đường, và họ sẽ là cái người đồng hành, cũng như là người hỗ trợ chúng ta đó nhé. Vậy các anh chị, chúc mừng các anh chị tụ số 1 của chúng ta. Các anh chị đang được đón nhận một cái thông điệp rất là tích cực tuyệt vời. Đó là người đang bước đến với các anh chị. Họ đang sẻ chia, có thể họ ở xa thì họ sẻ chia bằng các cái câu chuyện, sẻ chia bằng các ngôn từ, hoặc sẻ chia bằng những cái lời chia sẻ. Còn nếu như họ có thể đến gần được với chúng ta thì họ có thể dẫn dắt và chỉ lối cho chúng ta, như cái việc hành động của họ là đã xảy ra các anh chị nhá. Còn tất cả những cái mối quan hệ mà chúng ta đang nghĩ đến mà họ vẫn ngắt kết nối, họ vẫn không có cái tương tác với mình, thì đó không phải cái người đó đâu các anh chị, không phải chờ đợi họ đâu, mà cái người này là cái người đang bước đến, là có nghĩa là họ đã hành động rồi các anh chị nhé. Thế cảm ơn các anh chị trong tụ 1 của chúng ta rất nhiều. Với cái năng lượng của người ta mang đến như thế này thì các anh chị sẽ có một cái sự chuyển hóa, chuyển đổi cái cuộc sống của các anh chị trong cái hiện tại, và đẩy lùi cái quá khứ của các anh chị đi, để giúp cho các anh chị có một cái cuộc sống mà hướng tới một cái tương lai tốt đẹp nhé. Và cái người này thì các anh chị nhìn xem, với cái tâm thái của họ như thế này thì các anh chị thấy rằng có đáng để cho chúng ta đón nhận một cái cảm xúc với một cái sự thành tín không nhé. Đó, thì các anh chị sẽ cảm nhận lấy và sẽ có cái sự đón nhận cái cảm xúc này nhé. Cảm ơn các anh chị tụ 1 rất là nhiều. Các anh chị đã có những cái đón nghe và có những cái chia sẻ cùng với Huệ hoan hỉ. Chúc anh chị sẽ luôn có cái sự vững an trên cái cuộc sống của mình. Và hãy chia sẻ với Huệ những câu chuyện riêng tư của các anh chị, cũng hoặc là những câu chuyện mà các anh chị đã đón nhận được nhé. Cảm ơn các anh chị rất nhiều. Chúng ta sang đến tụ số 2 nào. Đó, tụ số 2 của chúng ta đây. Với một cái nguồn năng lượng của một ông vua gậy. Đấy, thì chúng ta sẽ xem năng lượng của họ thực sự là ra sao nữa nhé. Cái người mà đang bước đến cái cuộc sống của các anh chị ấy, đó là người đã tương tác, là người đã chia sẻ, và người đã dẫn dắt, hoặc là người đã có cái sự mà cùng đồng hành với các anh chị rồi nhé. Đó, thì chúng ta sẽ cùng nghe xem năng lượng của họ ra sao các anh chị nhé.
Năng lượng của họ này. Năng lượng của họ này. Nhìn thấy rằng năng lượng của của người mà đang bước đến cái cuộc hành trình của các anh chị trong tụ số 2 ấy, thì họ cũng đã trải qua, để có một cái năng lượng hiện tại như là ông vua gậy như này ấy, thì họ đã trải qua một cái sự đổ vỡ các anh chị nhé. Sự đổ vỡ này là sự đổ vỡ của gia đình họ, và họ đã có sự tổn thương. Họ đã có những cái sự tổn thương trong mối quan hệ của họ, và họ đã từng có những cái gia đình hạnh phúc, có những giá trị đạt đến 10 ly rồi. Có nghĩa là hạnh phúc của họ đã được đong đầy, nhưng nó đã có sự đổ vỡ. Và cái sự đổ vỡ này cũng là do định mệnh của họ thôi nhé. Chúng ta cũng không có quan tâm đến vấn đề là lý do họ đổ vỡ và liên quan đến cái quá khứ của họ nữa, mà chúng ta chỉ biết được là họ đã có cái chặng đường hạnh phúc, nhưng họ cũng đã có chặng đường mà bị đổ vỡ, và họ đã có một cái quá trình lựa chọn cách sống cho họ. Con người này họ có cái tư duy phát triển, và cái tư duy của họ đó chính là lựa chọn cách sống. Họ có rất nhiều cái giá trị phía trước, nhưng họ đã biết lựa chọn cái cách sống giúp cho họ có sự chuyển hóa. Và cái thời khắc mà họ cũng có những cái thời khắc mà họ đã có sự khổ đau như thế này. Sự khổ đau đó là liên quan đến sự đổ vỡ hôn nhân của họ, và họ khổ đau như thế này để họ làm gì? Họ có sự phát triển, lựa chọn, và đến hiện tại bây giờ họ đang mang cái năng lượng của họ là ông vua của gậy, là một người nắm trong tay một cái công cụ. Đó chính là cái sự nhiệt tình, nhiệt huyết, có cái tầm nhìn, và có cả những cái sự người ta gọi đó là năng động và đầy quyết tâm nhá. Trong cái bản thân của họ nó chính là một con sư tử. Khi chúng ta nghĩ đến con sư tử rồi, chúng ta biết được nó chính là, người ta gọi đó là chúa tể của rừng xanh. Thế thì trong bản thân của họ đã có cái năng lượng tốt như vậy, năng lượng cao như vậy rồi, thì họ đang bước đến với cái cuộc đời của các anh chị như thế nào? Thì chúng ta sẽ xem trải bài tiếp theo là họ đang bước đến, mang cái điều gì đến cho các anh chị nhé. Mang cái điều gì đến cho các anh chị nào. Đó. Và quá khứ của họ thì đã đi qua, nhưng họ có cái cách lựa chọn cuộc sống của họ đấy. Con người này họ không bị quá khứ đè nặng, không bị quá khứ chôn vùi họ, mà họ đã có sự bước lên. Họ lựa chọn cách sống và họ đã trưởng thành các anh chị ạ. Năng lượng của họ rất tốt. Năng lượng của họ đã là một trong những người mà bản lĩnh, nhiệt huyết, tận tình, và mang lại cho họ cái sức mạnh tiềm ẩn bên trong nhé. Nhìn vào hai cái gương mặt của cái người đàn ông này, các anh chị thấy rằng họ là một người cũng rất là điển trai đấy. Điển trai như đầy uy nghi. Không đơn thuần đâu đấy. Còn nếu là phụ nữ thì chúng ta nhìn thấy rằng họ có cái sắc khí của một người đàn ông, có nghĩa là họ có cái năng lượng của một người đàn ông, là cái người mạnh mẽ, vượt qua khó khăn, vượt qua tổn thất để bước vững trên con đường hành trình của họ đấy. Nếu như mà chúng ta nhìn thấy điều đó thì cái người đó đang bước đến với các anh chị rồi đấy, đang bước đến để mang lại cho các anh chị giá trị gì nhá. Một cái cỗ xe phi rất nhanh đó, một cỗ xe mang rất nhanh. Mang lại cho các anh chị cái điều gì đây? Thì trong cái năng lượng này, thì bởi vì họ đã từng tổn thương, họ đã từng đổ vỡ, họ đã từng tổn thương, thì con người này đến nó giống như là một cái người mà thấu cảm với các anh chị. Họ sẽ thấu cảm, họ sẽ đánh cái cỗ xe của họ đến để chuyên chở các anh chị chạy đi ra khỏi cái nỗi đau này. Và họ sẽ là cái người mà ngồi đó để lắng nghe, để cùng các anh chị chia sẻ, để cùng các anh chị mà giải bày những cái nỗi niềm của các anh chị, và giúp cho các anh chị vượt qua cái nỗi đau giống như họ đã từng vượt qua. Đó, bởi vậy mà cái nguồn năng lượng của họ mang đến cho các anh chị là gì? Họ có cái trải nghiệm như thế nào thì bây giờ họ sẽ mang cái trải nghiệm của họ ra để dẫn lối cho các anh chị, để vượt qua, chạy ra khỏi cái nỗi đau mà các anh chị đang vướng tới đây. Đó, có thể trong cái mối quan hệ của chúng ta hiện nay, các anh chị cũng vừa trải qua những cái nỗi đau, hoặc là cái nỗi đau nó vẫn còn âm ỉ bên trong bản thân của các anh chị, thì các anh chị chưa thoát được, thì con người này đến sẽ tương tác để giúp cho các anh chị chạy khỏi cái nỗi đau đó. Và người ta giống như là một cái người mà luôn sẵn sàng để nghe cái sự chia sẻ của các anh chị nhé. Và mỗi câu nói của họ chính là cái trải nghiệm bài học của họ, nên họ sẽ dẫn dắt các anh chị đi một cách vững vàng.
Đó, bởi vậy mà đây khi nào mà khi tương tác với người này ý, thì các anh chị cũng rất là có một cái điều, đó là họ sẽ là cái người mà giúp cho anh chị chạy vượt qua cái này để trở thành một con người mà mang tự tin cho bản thân mình, vững chãi cho bản thân mình, và mang lại cái giá trị mà người ta gọi đó là ổn định cho bản thân mình nhé. Đó, vậy cái điều này cũng rất là tốt mà. Bởi vậy mà cái người mà được cử đến đúng lúc chúng ta cần nó rất là quan trọng các anh chị ạ. Khi chúng ta đang cần xử lý về một mối quan hệ, chúng ta đang có sự đau khổ trong một mối quan hệ, hoặc là chúng ta đang đau khổ trong chính cái cuộc hành trình quá khứ của mình, thì người ta đến với mình để mà giúp cho chúng ta có sự trải qua. Bởi vì họ đã từng trải qua nên họ có kinh nghiệm giúp cho mình trải qua. Và đây, nếu như chúng ta có người nữ đang xem thì các anh chị nhìn thấy rằng cái năng lượng nữ của chúng ta đang xem là chủ yếu, nhưng cái người đến với chúng ta đây là năng lượng nam. Đấy. Dù chúng ta là người nam xem thì cái năng lượng nam của cái người phụ nữ các anh chị đang được đón nhận cũng như vậy nhé. Họ rất là bản lĩnh, họ đầy cái sự nhiệt huyết trong bản thân, và họ bước đến để giúp cho các anh chị thoát khỏi cái hố sâu, cái hố bom của các anh chị đang bị tổn thương này. Bởi vì họ đã vừa vượt qua rồi nhé, họ đã vừa vượt qua rồi. Chúng ta xem tiếp nhé. Chúng ta xem tiếp xem nào. Xem tiếp theo. Xem tiếp theo là họ sẽ mang giá trị nào đến với chúng ta tiếp nữa. Đó, lại ra một ông vua gậy. Ra 2 gậy nữa này, cho chúng ta một cái sự nhìn nhận nữa này, phát triển về trí tuệ nữa này, và mang cho chúng ta sự ổn định nữa này. Đó, các anh chị thấy chưa? Con người này đến, người ta không phải mang tiền cho mình, người ta cũng không phải đến để dẫn mình đi trên cái cuộc hành trình phát triển kinh tế kinh doanh đâu, nhưng người ta sẽ phát triển giúp cho các anh chị cái điều đó là thoát khỏi cái nỗi đau của tinh thần, để trở thành một trong những người mà có cái năng lượng của cảm xúc yêu thương, năng lượng của cái sự nhiệt huyết, nhiệt tình trong người, và trí tuệ của anh sẽ được khai mở. Anh chị sẽ được khai mở bằng cái con người này khi tương tác, khai mở trí tuệ ở đây. Và các anh chị biết không, khi chúng ta đã khai mở trí tuệ thì chúng ta nhìn vấn đề nó đa chiều, chứ nó không còn một chiều như trước nữa. Khi chúng ta bị gục ngã này, chúng ta chỉ có nhìn mặt sấp từ mặt này xuống dưới đất thôi, nó gần và chúng ta thấy nó ngột ngạt, nó khổ, nó ngột ngạt. Còn khi mà chúng ta đã biết chạy ra khỏi cái nỗi đau này rồi thì chúng ta đã trưởng thành hơn, thì họ dẫn dắt cho chúng ta có cái cách nhìn đa chiều. Chúng ta khai mở, khai thông trí tuệ rồi thì cách nhìn của chúng ta là đa chiều, là cái chiều mà chúng ta có thể nhìn ra nhiều hướng để chúng ta nhận biết về cái giá trị của bản thân mình, nhận biết được cái mọi sự vật hiện tượng xung quanh mình. Và khi các anh chị đã có cái tầm nhìn đa chiều như này, đây họ dạy chúng ta tầm nhìn nhé. Đấy, họ dạy cho chúng ta tầm nhìn. Các anh chị nhìn thấy đây có 3 bộ bài thì chúng ta có 3 cái ông vua gậy luôn này. Đấy, các anh chị nhìn thấy chưa? Đây là cái người có tầm nhìn, có tâm, có tầm và có một cái vị thế. Có nghĩa là người ta dạy cho mình trở thành một con người vững vàng, trở thành con người có tầm và một con người rất là uy nghi như thế này. Đó, bởi vậy mà các anh chị thấy chưa, bản thân của anh chị được đón nhận một cái năng lượng mà họ mang đến để giúp cho các anh chị phát triển chính bản thân con người của các anh chị. Và khi trí tuệ khai mở, khi biết quan sát đa chiều, phân tích và đúc kết ra các giá trị của cuộc đời, thì các anh chị thấy rằng cuộc đời của các anh chị đều nở hoa này, xung quanh này đều nở hoa này. Đấy, khai thông thì ánh sáng sẽ về với chúng ta, rồi là mọi giá trị hoa sẽ được nở ra, hay nói cách khác là cái nguồn năng lượng tích cực chúng ta thu hút được rất nhiều. Đây, tiền đây, đó, tiền sẽ về mà. Đó, cái thứ hai nữa là chúng ta đây, quy nộp tiền nữa. Vậy con người này đến tuy rằng không phải mang tiền đến cho chúng ta, nhưng họ dạy cho chúng ta cách thu hút tiền các anh chị ơi. Thực sự là rất tuyệt vời. Bởi vậy mà với cái năng lượng mà chúng ta đang được đón nhận này, thì các anh chị có thấy rằng mình chính là một cái người may mắn mà đang được vũ trụ sắp đặt cho mình kết nối với một con người mà họ đã có cái bài học đường đời của họ, trải qua những cái chặng đường. Và bây giờ nhìn thấy chúng ta có cái chặng đường tương đồng với họ, thì họ đến để giúp đỡ chúng ta, đến để dẫn lối chỉ đường cho chúng ta, và đến để tương tác với chúng ta, để mang lại cho chúng ta những cái sự thu hút trở về những giá trị tốt đẹp nhất. Bởi vậy ẩn sâu bên trong
cái mối quan hệ của chúng ta này nữa, thì vũ trụ đang nhắc cho chúng ta điều gì nữa các anh chị nhé? Đang nhắc cho chúng ta điều gì nữa? Thật sự tuyệt vời. Hôm nay 2 tụ bài của Huệ cảm thấy rằng tụ số 1 thì cũng rất là cái năng lượng rất là cao đẹp. Còn tụ số 2 của chúng ta thì là một cái năng lượng mang cái tầm nhìn, mang cái giá trị của cái sự tỉnh thức ở trong này. Đó. Vậy cái người đó đang đến với chúng ta, mang lại cho chúng ta những cái giá trị về cái tâm hồn, tâm lý, rồi về cả cái giá trị thức tỉnh của bên trong mình. Đây, giá trị thức tỉnh bên trong mình đây. Thì các anh chị nhìn thấy rằng thật sự là một cái viên, người ta gọi đó là viên châu báu đang đến với chúng ta rồi. Đó, đây. Vũ trụ sẽ cho chúng ta nhìn. Cái người này sẽ đồng hành với chúng ta lâu đấy nhá. Đấy, bởi vì trong đó nó có tình yêu và trong đó nó có cả cái sự định hướng nữa các anh chị ạ. Đó, đây nhá. Người ta chính là cái tấm gương soi cho bản thân các anh chị. Người ta chính là tấm gương soi đấy. Đó, các anh chị cầm gương soi vào thì họ chính là tấm gương để cho các anh chị nhận ra giá trị của bản thân các anh chị. Các anh chị cũng sẽ như họ thôi. Bởi vì sao? Bởi vì họ nhìn thấy, vũ trụ nhìn thấy rằng hai người có sự tương đồng với nhau, nên vũ trụ đã sắp đặt họ đến để cứu giúp cho các anh chị trong khoảnh khắc này. Và đây chúng ta nhìn thấy đây, 2 người cùng lựa chọn một cái con thuyền để cùng ngồi trên nó, để cùng định hướng về một cái giá trị cao vời, một cái giá trị tốt đẹp ở phía trước. Và ở đây có một cái thiên thần, có những người dẫn dắt chỉ hướng cho các anh chị để trở về nơi có nguồn sáng đây. Đó, các anh chị đang đồng hành cùng nhau này. Vậy con người này đến vừa làm gương soi, vừa là đồng hành và học được, ở đây các anh chị sẽ học được cái sự kiên nhẫn nữa. Bởi vì cái sự kiên nhẫn sẽ vượt qua tất cả mọi khó khăn các anh chị nhé. Họ cũng đã từng như vậy mà họ đã từng đổ vỡ, họ đã từng có những lỗ đen, lỗ sâu và họ cũng cùng có cái sự băn khoăn, như cái lối chọn của họ nó thực sự là thông minh, sáng suốt để họ trở thành một con người như thế này. Sau đó họ nhìn thấy anh chị như vậy thì họ được vũ trụ cử đến để dẫn lối cho các anh chị, đồng hành tương tác cùng các anh chị, để các anh chị phát triển trở thành con người phát triển, khai thông, khai mở, con người biết quan sát đa chiều và con người sung túc ngay trong cái cuộc sống của các anh chị. Đó, họ sẽ đồng hành với các anh chị một thời gian nhé, một thời gian dài. Thế còn khi nào các anh chị đến được đích với nhau, là đến được đích cái con chặng đường này, thì đó là cái sự viên mãn của 2 người các anh chị nhé. Họ đến với một cái tâm thái rất thành ý. Vua gậy thì rất là thành ý rồi các anh chị ạ. Đó, đây các anh chị nhìn thấy cái vua gậy đây, 1, 2, 3. Họ rất là thành ý, họ rất là có tầm nhìn và họ rất là có cái nhiệt huyết trong từ tâm của họ. Họ mong muốn thật sự với các anh chị nhé. Đó. Thế thì cái cuộc đón nhận này các anh chị sẽ diễn ra như thế nào, thì đó là các anh chị có nhận ra được cái người đang tương tác với mình hay không. Và cái người này là đang bước đến thì có nghĩa là phải có hành động rồi các anh chị nha. Huệ nhắc lại là người đã có hành động, đã có nhắn tin, đã có gọi điện, đã có tương tác, đã có yêu thương, đã có chia sẻ, rồi đã có chỉ dẫn. Đó, thì một trong những cái điều đó thôi, chỉ cần xảy ra một trong những điều đó thôi, thì đó cũng chính là cái người mà vũ trụ đang mang đến cho các anh chị. Vậy các anh chị có dang rộng cánh tay để với một cái tâm thánh chân thành để đón nhận hay không, thì các anh chị sẽ cần phải nhìn rõ ra nhé. Còn những người mà bây giờ chúng ta vẫn đang trong một cái mà mấy trải bài trước ấy, đó là ngắt kết nối hoặc là những cái mối quan hệ mà chúng ta vẫn thấy rằng nó mệt mỏi, thì chúng ta không phải đâu. Đây là mối quan hệ mang lại cho chúng ta cái nguồn năng lượng tốt, cộng hưởng cùng với chúng ta, cộng hưởng lên một cái giá trị mà mang lại cho cái niềm an vui và hạnh phúc. Thì đây chính là một cái gọi là một trải bài mang cái tinh thần, mang sự đón nhận và mang lại cho chúng ta cái năng lượng tốt đẹp trong cuộc sống của mình nhé. Đó chính là cái giá trị mà Huệ muốn chia sẻ cho các anh chị trong cái tụ 2 của chúng ta. Và cảm ơn các anh chị đã đón nhận những thông điệp cũng như là có sự sẻ chia. Và mỗi bình luận của các anh chị cũng như là mỗi sự chia sẻ của các anh chị, Huệ đều đọc và đều ghi nhận những cái sự chia sẻ chân thành cũng như là mến yêu của các anh chị dành cho kênh Huệ Hoan Hỉ. Và cũng cảm ơn các anh chị đã đồng hành với những người bạn cũ đã đồng hành cùng với Huệ từ cái giai đoạn đầu. Và cũng rất là mong các anh chị hãy chia sẻ cái giá trị yêu thương của chúng ta đến với nhiều người hơn. Và cũng rất đón chào những bạn đang được đón nhận kênh của Huệ Hoan Hỉ với một cái tâm thái là gọi là hoan hỉ tùy tâm. Thì các bạn cảm nhận như ra sao thì hãy tặng cho Huệ những cái nút like hoặc là đăng ký kênh để giúp cho kênh của Huệ ngày càng có ý nghĩa hơn nhé. Đó cũng chính là động lực và cảm ơn các anh chị rất nhiều. Hẹn gặp lại các anh chị ở các trải bài tiếp theo.